hơn 16.000 ca COVID-19 tại 62 tỉnh thành, 11.178 F0 cộng đồng. Ngày 17 tháng 1, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 16.225 ca mắc mới COVID-19. Hà Nội vẫn là địa phương dẫn đầu cả nước số mắc mới trong ngày, với gần 3.000 ca bệnh, trong khi đó, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 204 ca. Tính từ 16 giờ ngày 16 tháng 1 đến 16 giờ ngày 17 tháng 1, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 16.378 ca nhiễm mới. Trong đó 53 ca nhập cảnh và 16.325 ca ghi nhận trong nước, tăng 682 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh. Thành phố có 11.178 ca trong cộng đồng, Hà Nội đứng đầu cả nước với 2.955 ca mắc mới, tiếp đó là Đà Nẵng 924, Hưng Yên 675, Bình Định 640, Hải Phòng 638, Bình Phước 609, Bến Tre 588, Khánh Hòa 556, Bắc Ninh 486, Trà Vinh 472, Đắk Lắk 413, Cà Mau 403, Thanh Hóa 358, Quảng Ninh 346, Vĩnh Long 340, Quảng Ngãi 331, Tây Ninh 316, Hải Dương 262, Thừa Thiên Huế 262, Bắc Giang 259, Vĩnh Phúc 253, Thái Nguyên 239, Lâm Đồng 220, Quảng Nam 220, Thành phố Hồ Chí Minh 204, Nam Định 204, Bà Rịa, Vũng Tàu 188, Hòa Bình 185, Nghệ An 174, Đắk Nông 158, Phú Thọ 145, Tuyên Quang 144, Thái Bình 133, Hà Giang 121, Cần Thơ 114, Kiên Giang 113, Bạc Liêu 106, Phú Yên 106, Gia Lai 100, Hà Nam 98, Hậu Giang 95, Lạng Sơn 92, Bình Thuận 82, Sóc Trăng 82, Quảng Bình 80, Ninh Bình 77, Lào Cai 66, Yên Bái 65, Sơn La 63, Kon Tum 61, Đồng Tháp 61, Bình Dương 59, An Giang 59, Điện Biên 55, Đồng Nai 55, Tiền Giang 42, Quảng Trị 40, Long An 39, Ninh Thuận 35, Lai Châu 26, Cao Bằng 19, Bắc Kạn 14. Trong ngày, Sở Y tế Cà Mau đăng ký bổ sung 5.366 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát, bổ sung đầy đủ thông tin tại Cà Mau. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 16.155 ca ngày. Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 68 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron, đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Hà Nội 1, Quảng Nam 27, Thành phố Hồ Chí Minh 30, Hải Dương 1, Hải Phòng 1, Thanh Hóa 2, Đà Nẵng 3, Khánh Hòa 2, Long An 1. Kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 2.045.290 ca nhiễm, đứng thứ 28 phần 224 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 143 phần 224 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 20.725 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2.038.959 ca, trong đó có 1.744.645 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 511.461, Bình Dương 292.143, Đồng Nai 99.339, Hà Nội 91.182, Tây Ninh 85.732. Về tình hình điều trị, trong ngày có 20.172 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1.747.462 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.218 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 3.938 ca, thở oxy dòng cao HFNC 855 ca, thở máy không xâm lấn 136 ca, thở máy xâm lấn 702 ca, ECMO 19 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 16 tháng 1 đến 17 giờ 30 phút ngày 17 tháng 1 ghi nhận 179 ca tử vong. Trong đó tại Thành phố Hồ Chí Minh 12, An Giang 23 ca trong 2 ngày, Bà Rịa, Vũng Tàu 15 ca trong 2 ngày, Hà Nội 14, Tiền Giang 11, Vĩnh Long 11, Kiên Giang 11, Cần Thơ 10, Khánh Hòa 7, Tây Ninh 7, Bến Tre 5, Bạc Liêu 5, Bình Phước 4, Cà Mau 4, Trà Vinh 4, Hà Giang 3, Bình Định 3, Tây Ninh 3, Sóc Trăng 3, Huế 3, Bình Dương 3, Đắk Lắk 2, Hải Phòng 2, Hòa Bình 2, Phú Yên 2, Đắk Nông 2, Long An 2, Bắc Kạn 1, Lạng Sơn 1, Quảng Ninh 1, Gia Lai 1, Phú Thọ 1, Lâm Đồng 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 180 ca ngày.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 35.788 ca, chiếm tỷ lệ 1,7% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 25 phần 224 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 phần 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới, so với châu Á. Tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á. Xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 16 tháng 1 có 897.167 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm, như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 168.960.116 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 78.618.347 liều, tiêm mũi 2 là 72.437.514 liều, tiêm mũi 3 là 17.904.255 liều.